1.820. Ừ. Rồi nó cứ quá xuống cho em làm xong rồi em có dám xuống. Mồ hôi ra ghế quá. Xong thì trước em đọc được một cái ở trên TikTok hay cực gì ạ. Con nợ thằng nào ấy đăng cái ảnh xong cho em mới bảo là trời đi máy không đi để chứ đi để đâu chạy xong con nợ ngó đây mới rồi cho những con không thì cùng đổ mồ hôi thì ai mới dám đi kiểu có thằng có không ấy thì nói mày mới chứ mày đó mà ngồi đó mà mồ hôi trời phủ vĩnh phủ cho nên đang ngủ trời nên tôi không thể chỉnh đây chính chảy không thể chỉnh đây thế rồi để làm đi bao bì làm hoang khảo nếu mà chưa có chết là tiền là được 1,2 tỷ cái chế được cái chưa thì hái lại đặng bao nhiêu mới được thì có tỷ hai mà chúng nó có nhiều mốc này em chứ phải ngồi ảnh nhiều một nhưng mà ta chạy ra là hết nó hết cái gì đứa hết chứ đâu mình là yên tâm thì hái nữa là phải giấy chốt này á được nghĩ ra cái đông ra chị chấm đấy bây giờ con tư vấn thì đừng cười bàn tay đúng không? Nó có khả năng đậm nữa, ta không biết là mình phải đậm nữa. rồi để cho em cái động bồi lại cho lên ra hết nhìn cái động mẹ này chứ mà có em đi giòn cái động mẹ là để bỏ cái động mẹ ngoài đi rồi mới nhìn lên ghế quá thôi đi ra tức bá bỏ mẹ uống